4. 4 is all the Yeah, way 4, up. 5 is that way, then 6 and 7 and 8. Sauce. In addition to these family flavored sauces, McIlhenny Company developed Tabasco soy sauce, teriyaki sauce, Worcestershire sauce, and chili sauce, and other products, all made with Tabasco. McIlhenny Company also
ngon không? Cay không? Cay hả? Trời ơi, cay mà chua anh ơi. Những cái này cay hơn cái loại thường nó bán à. Hầu raspberry hả? Thử coi ngon không? Được, cái này được. Nó ngọt ngọt. Nó ngọt nên nó đỡ cay hơn. Cái loại nào? Mình nếm thử coi ngon không? I can give y'all some pretzels y'all can use for dipping. Oh yeah. The smallest to the hottest. Okay, sure. Some pretzels. Thank you. Cái này ngon rồi nè. Mua loại này nè. Thank you. It's good. Mua loại đó đó. Loại này ngon. We have cups and bowls Ngon. for you to use. Just take cups and they'll come the one you want. Ngon. Cái đó loại nào nhỉ? This is the sweet and spicy. Rose. That's one of my favorites. Rose. Nó nướng. Use for dipping. Loại này ngon nè. Mình mua 2 loại về ăn. Ngon gì? Anh thử coi cái loại nguyên một mấy chai nhỏ nhỏ này nè. Coi có mấy loại này mình cũng thích không? Ăn thích không? Chai này ngon nè, anh mua đi. Rồi mua cái loại Rose được 2 loại. loại nào á? Ok, cái này ngon nè. Sweet and spicy. That's what I'm saying. When did they change it? Sao anh? Ôm.
cảnh đẹp. Đây nè, Buddha.